Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Sau khi tôi đã làm xong series video clip về hướng dẫn xây dựng đội hình pháo binh dành cho người mới từ đầu, thì đã nhận rất nhiều các cái lời đề nghị của những người chơi làm về đơn vị xe tăng hạng nhẹ cũng dạng từ đầu. Và ngày hôm nay thì mình đã lên cho anh em một video clip về dạng tương tự như vậy. Video clip này nó khá là dài, các bạn hãy cố gắng theo dõi và chúng ta sẽ còn có cả phần 2 nữa cơ. Rồi, hãy xem phần tiếp theo của video clip nhé. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ cùng nói qua một chút về đặc điểm của chiếc xe tăng hạng nhẹ để các bạn xem nó có phù hợp với phong cách chơi của chúng ta hay không nhé. Trước tiên là đơn vị này nó sở hữu một cái lượng chỉ số xuyên giáp là ở mức trung bình. Tuy nhiên đổi lại thì nó sẽ có một tốc độ di chuyển cực kỳ lớn, thuộc hàng top ở trong trò chơi game này. Và đơn vị này nó có lượng giáp rất mỏng, mới chỉ là 107mm thôi. Nhưng đổi lại thì số lượng xe có trong một đơn vị này rất nhiều, bởi vì mỗi một xe nó chỉ có yêu cầu 3 đơn vị lính thôi. Thành ra là số lượng xe ở bên trong một đơn vị nó có thể lên đến 7. Từ đó là nó tốc độ bắn của chiếc xe tăng hạng nhẹ này cực kỳ cao. Đồng thời là đây là một đơn vị mà có khả năng phòng ngừa các cái cuộc tấn công từ trên không, là nó có khả năng bật chế độ phòng không để bắn các máy bay của đối phương. Nó không giống như pháo chống tăng là chúng ta bật lên chúng ta phải đứng im một chỗ. Còn đơn vị xe tăng hạng nhẹ là chúng ta có thể di chuyển được. Và với cái độ cơ động như vậy và độ bền thì khá thấp, cộng với lượng giáp thì mỏng, chỉ đổi lại là chúng ta có tốc độ bắn nhanh, tốc độ di chuyển nhanh. Đó, thì các bạn chơi cái đơn vị này nó sẽ càng cần phải khéo léo hơn thì chúng ta mới có thể chơi được. Đó. Rồi, thế thì về thiên địch của các đơn vị xe tăng hạng nhẹ, nó sẽ là những đơn vị xe tăng hạng trung và đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực. Tức là khi các bạn gặp những cái đơn vị xe tăng này thì chúng ta nên tránh xa nó ra. Trong khi đó thì con mồi của đơn vị xe tăng hạng nhẹ sẽ là các đơn vị diệt tăng, pháo lựu, pháo chống tăng và các đơn vị trực thăng. Điều đó có nghĩa rằng trên chiến trường này các bạn cứ nhắm những cái đơn vị này là chúng ta khai hỏa đầu tiên thôi, thì lượng sát thương sẽ gây ra rất là nhiều. Còn về mặt điều khiển macro các đơn vị này ở trên chiến trường như thế nào thì các bạn có thể xem qua lại cái series về các đơn vị xe tăng hạng nhẹ và cách chiến đấu như thế nào khi chúng ta chơi dạng solo với một chiếc xe tăng hạng nhẹ thôi, là nó cũng có thể gây ra được lượng sát thương và chỉ số điểm tiêu diệt rất lớn nhé. Đấy, thì hãy xem video clip đó để chúng ta học cách điều khiển đơn vị này. Rồi, còn trong video này thì mình sẽ tập trung nói nhiều hơn về lộ trình các bạn lựa chọn các sĩ quan làm sao cho nó phù hợp. Ok, tuy nhiên là như này, đối với các bạn chơi các đơn vị xe tăng hạng nhẹ ở trong giai đoạn đầu của trò chơi, nó sẽ khá là khổ khi chúng ta sẽ bị thiếu thốn rất nhiều thứ. Bởi vì nếu như các bạn chọn xe tăng hạng nhẹ làm đơn vị chính thì cái khoản đi chiến dịch của chúng ta nó sẽ mệt mỏi hơn, nó sẽ cần phải có cái sự đầu tư kỹ lưỡng nhiều hơn so với những người chơi mà chọn đơn vị pháo làm đơn vị chính để chúng ta có thể chơi ngay từ đầu. Ok. Rồi, mình đã chuẩn bị một cái tài khoản để giới thiệu cho các bạn từ giai đoạn thành phố cấp 1 đến giai đoạn thành phố cấp 2 và bước sang giai đoạn thành phố cấp 3, và trước thời điểm mở 75 ngày để chúng ta đón nhận các sĩ quan mới, để từ đó để các bạn cảm thấy nó sẽ phù hợp hơn với các tài khoản của các bạn ở các máy chủ mới, để chúng ta theo dõi một cái lộ trình nó hợp lý hơn. Ok, rồi trên màn hình các bạn đang nhìn thấy là cái tài khoản này còn đang chờ ngày mai là bước đầu vào cái thành phố cấp độ 3. Có nghĩa rằng tài khoản này mới chơi được có khoảng hơn 60 ngày thôi. Và tài khoản này đang chủ yếu tập trung đầu tư vào đơn vị xe tăng hạng nhẹ làm đơn vị chính. Và chúng ta sẽ cùng lấy cái tài khoản này để đưa cho các bạn một cái lộ trình nâng cấp các sĩ quan từ ngày bắt đầu chơi đến khi các bạn có một đơn vị xe tăng hạng nhẹ đủ tốt để chúng ta có thể tự tin chiến đấu ở trên chiến trường nhé. Rồi,
Mình sẽ bỏ qua tất cả các vấn đề liên quan đến xây dựng và công nghệ, bởi vì trong giai đoạn đầu của trò chơi thì những cái thứ này các bạn có thể tham khảo ở các video khác của mình rồi. Ở đây thì mình tập trung chủ yếu nhiều hơn vào phần sĩ quan để các bạn có một cái lộ trình cụ thể và gọn gàng và có lợi nhất cho các bạn. Rồi, ở trong giai đoạn đầu của trò chơi, mình tính bắt đầu từ thành phố cấp 1 khi các bạn tạo tài khoản cho đến khi các bạn hoàn thành cái thành phố cấp 1 thì nhiệm vụ đầu tiên của các bạn là cần phải sở hữu được cô nàng Percy này. Đây là một cô nàng rất dễ để sở hữu ngay trong giai đoạn đầu của thành phố cấp 1. Thậm chí có những người chơi đã sở hữu được cô nàng này từ rất sớm. Bởi vì các bạn chỉ cần trải qua sự kiện con đường ngoan cường là hoàn toàn có được cơ hội sở hữu cô nàng này thức tỉnh, giống như là cái tài khoản này. Rồi, trong giai đoạn đầu thì các bạn sẽ có lựa chọn cân nhắc là chúng ta có nên mua anh chàng thủ hộ sự thật hay không. Tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của các bạn thôi. Anh chàng này nó vẫn hữu dụng cho các bạn đến khoảng thời gian là 180 ngày. Thế thì trong giai đoạn đầu này, một lời khuyên duy nhất của các bạn là chúng ta chỉ cần quan tâm cho hai sĩ quan này là đủ. Còn lại tất cả các sĩ quan khác các bạn gạt sang một bên. Tất cả các tượng vàng các bạn kiếm được để nguyên, không có đầu tư vào bất cứ một sĩ quan nào cả. Tất cả số vàng các bạn kiếm được là đầu tư vào VIP để nâng nó lên level 12. Mình không chơi vòng quay bởi vì trong giai đoạn đầu của trò chơi các cái vòng quay may mắn nó không ra các sĩ quan mà mình mong muốn đâu. Trong khi đó chúng ta tiết kiệm tất cả số vàng và đầu tư nó vào VIP để nâng lên VIP 12 càng sớm càng tốt. Và nếu như các bạn có điều kiện hãy nâng nó lên 13 hoặc 14. Dĩ nhiên là trong giai đoạn thành phố cấp 1 thì không thể lên nhanh như thế được, nhưng đấy là cái lộ trình, khi nào đạt được đến VIP 14 thì mình sẽ dừng lại. Các bạn hiểu chưa? Rồi, thế thì với những sĩ quan ở trong giai đoạn thành phố cấp 1 thì mình làm gì? Ở đây chúng ta có tổng cộng 4 sĩ quan miễn phí mà các bạn có thể nhận được thông qua các nhiệm vụ hàng ngày và mua ở trong phần cửa hàng liên minh. Đầu tiên là anh chàng cỗ máy tác chiến. Anh chàng này các bạn có thể mua ở trong cửa hàng liên minh. Nếu như các bạn không đầu tư vào anh chàng thủ hộ sự thật thì cái cặp đôi mà bạn có thể dùng cho chiếc xe tăng hạng nhẹ của chúng ta ngay trong giai đoạn đầu đó chính là anh chàng này cộng với cô nàng Percy. Đây là cặp đôi dành cho nhà nghèo, dành cho free to play và rất hiệu quả. Tuy nhiên là chúng ta lại phải sử dụng điểm liên minh để mua tượng vàng của anh chàng này. Và mỗi tuần chúng ta chỉ có thể mua tối đa được 40 tượng thôi. Nếu như các bạn không có anh chàng thủ hộ sự thật thì toàn bộ tượng vàng của anh chàng cỗ máy tác chiến chúng ta sẽ đầu tư vào kỹ năng chiến thuật đầu tiên để đi kèm với cô nàng Percy, giúp cho chiếc xe tăng hạng nhẹ của chúng ta có khả năng gây ra sát thương lớn hơn rất nhiều. Còn nếu như chúng ta đã có cặp đôi anh chàng thủ hộ sự thật cộng với cô nàng Percy rồi thì cỗ máy tác chiến các bạn chỉ cần học skill cho mình là đủ. Trong đó skill liên quan đến tăng sát thương và tăng tốc độ lạp đạn là một trong hai cái kỹ năng rất tốt dành cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Đặc biệt là cái kỹ năng nạp đạn này, nó có thể giúp cho chiếc xe tăng hạng nhẹ của các bạn bắn rất nhanh. Theo cái phần tính toán của mình thì 75 ngày đầu tiên các bạn chơi ở trong trò chơi game này thì khả năng thì chúng ta mới có được một kỹ năng level 5 thôi. Cho nên các bạn cần phải lựa chọn. Chúng ta không nên học lung tung giống như anh chàng này. 3114 là một cái chiến thuật học skill không được tối ưu. Mình đã nói rất nhiều, nếu các bạn đã quyết tâm đầu tư vào một kỹ năng nào thì hãy nâng nó lên level 5 trước khi học sang kỹ năng khác thì nó sẽ tối ưu hơn rất nhiều. Được chưa? Thế tại sao lại học cái kỹ năng này hoặc là kỹ năng tăng sát thương? Là để phục vụ cho 75 ngày mở ra cái phần kỹ năng học tập này là mình sẽ sử dụng kỹ năng này cho anh chàng thủ hộ sự thật hoặc là Percy học, tùy thuộc vào trạng thái ai là sĩ quan làm đội trưởng thì mình sẽ cho người ta học. Được chưa? Chúng ta còn 3 sĩ quan khác là cô nàng Mary. Đó. Thì các bạn cũng rút kinh nghiệm từ cái tài khoản này. Chúng ta chỉ nên học mỗi một cái kỹ năng này của cô nàng Mary thôi là xứng đáng nhất có thể. Trong vòng 75 ngày đầu tiên các bạn chắc sẽ không thể nào tối đa hóa được cái kỹ năng này đâu, bởi vì nó cần 180 tượng vàng. Mà chúng ta chỉ có thể tìm kiếm các cái tượng của cô nàng này thông qua
sự kiện là nhiệm vụ hàng ngày. Mỗi ngày chúng ta có cơ hội nhận được 1 hoặc 2 cái tượng vàng của cô nàng này. Cho nên là chúng ta nên tập trung vào một kỹ năng, đó là kỹ năng này, để sau này dành cho 2 cái sĩ quan của chúng ta học tập và kế thừa lại. Đối với cô nàng Bạch Lang này, học mỗi một kỹ năng tăng 15% sát thương. Và anh chàng Spanner này thì mình khuyến khích các bạn học kỹ năng tăng về độ bền. Đầu tư tất cả các tượng vàng các bạn có vào cái kỹ năng này. Tại sao lại không học kỹ năng tấn công? Là bởi vì kỹ năng này nó chỉ phục vụ, nó chỉ có hiệu quả khi các bạn tấn công vào các công trình phòng thủ. Tức là khi các bạn bắn vào bộ binh hoặc là căn cứ của kẻ thù. Mà cái điều này lại không được khuyến khích cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Chúng ta sinh ra không phải làm điều đó, mà điều đó sẽ dành cho các đơn vị khác. Cho nên là kỹ năng này sẽ không phù hợp với đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Thay vào đó thì chúng ta có thể học về một kỹ năng dạng phòng thủ để cho chiếc xe tăng hạng nhẹ của chúng ta nó cứng cáp hơn một chút nữa. 30% độ bền là một cái con số cực kỳ lớn. Trong 75 ngày đầu tiên chúng ta có rất ít các sĩ quan có thể triển khai cho xe tăng hạng nhẹ. Và lời khuyên mình vẫn nhắc lại là các bạn nên tiết kiệm tất cả các tượng vàng chúng ta mua được, chúng ta sở hữu được, tiết kiệm lại, chứ chúng ta không nên dùng. Giống như anh chàng này đang tiết kiệm được 555 tượng vàng đây rồi. Và theo cái điểm rơi của anh ta thì đến 75 ngày là có thể thức tỉnh được một sĩ quan của thế hệ thứ 4. Đó mới chính là cái thời điểm mà phát huy tối đa năng lực của chiếc xe tăng hạng nhẹ. Và đó cũng là lý do giải thích tại sao là trong giai đoạn đầu của trò chơi, những người chọn main là xe tăng hạng nhẹ sẽ khó đi chiến dịch hơn, là bởi vì chúng ta cần phải tiết kiệm tối đa tượng vàng. Và không có sĩ quan khỏe thì các bạn không thể đi được chiến dịch tốt. Mà không đi được chiến dịch thì chúng ta sẽ có khả năng bị thiếu hụt về đầu đạn và điểm kinh nghiệm hơn so với những người khác. Còn trong quầy rượu thì trong 75 ngày đầu tiên chúng ta cũng có cơ hội sở hữu các sĩ quan quầy rượu, nhưng nó không đáng giá một chút nào cả. Cho nên các bạn hoàn toàn có thể tiết kiệm lại tất cả các xu đồ uống của mình. Mình không nên tham gia vào bất cứ một tướng nào trong quầy rượu trong thời gian 75 ngày đầu tiên. Và mình đoán rằng là các bạn cũng rất khó để có thể kiếm được quá nhiều xu rượu trong giai đoạn đầu này, bởi vì chúng ta còn thiếu rất nhiều thứ. Cho nên là trong quầy rượu ở trong giai đoạn 75 ngày đầu tiên các bạn cứ bình tĩnh thôi. Chúng ta cứ chơi vui vẻ thôi, không nên gấp gáp làm gì vội ở trong này. Được chưa? Rồi, đến thời điểm 75 ngày mở ra ở trong máy chủ của các bạn, chúng ta cần phải tiết kiệm được càng nhiều tượng vàng càng tốt. Nên có là 720 tượng vàng để chúng ta thức tỉnh một sĩ quan mới. Dĩ nhiên con số 720 tượng vàng là một con số rất lớn. Tuy nhiên là nếu như các bạn chỉ cần tiết kiệm thôi là khả năng chúng ta cũng có thể tiệm cận được đến con số này. Đạt được 720 tượng vàng ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi là tốt. Còn nếu không được thì cố gắng là đạt tối đa có thể cũng là tốt lắm rồi. Được chưa? Thế thì giai đoạn tiếp theo là giai đoạn mở khóa 75 ngày. Khi mở khóa 75 ngày các bạn sẽ có hàng tá các sĩ quan xuất hiện. Điều này có thể gây bối rối và choáng ngợp cho một số người chơi mới. Nhưng đối với các bạn là những người chơi lấy xe tăng hạng nhẹ làm chính thì chúng ta sẽ không cần phải quá quan tâm nhiều đến các sĩ quan khác, mà chỉ đầu tư tập trung vào duy nhất một sĩ quan này cho mình. Đó chính là anh chàng kiếm ảnh này. Anh chàng Rapier này là một trong số những sĩ quan đã thể hiện được năng lực thực sự cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Và khi anh ta triển khai trên đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì nó giống như một con quái thú luôn. Và khi mở 75 ngày ở trong máy chủ của bạn mà bạn đã có anh chàng này thức tỉnh thì nó thực sự là một hung thần. Bởi vì kỹ năng của anh ta liên quan đến khả năng chí mạng rất lớn. Và trong giai đoạn này khi bạn đã có anh chàng này thức tỉnh, nó sẽ có ưu thế rất nhiều trước các người chơi khác. Cho nên mình mới khuyên các bạn là tích tất cả các tượng vàng chúng ta có để đầu tư vào anh chàng này. Thế thì bây giờ mình cứ giả sử là các bạn sẽ cần phải có 80 ngày hoặc 90 ngày sau chúng ta mới có được anh chàng này dạng thức tỉnh đi. Thì lúc đó chúng ta sẽ đi kèm với ai? Chúng ta vẫn chỉ có hai cái trường hợp là Percy hoặc là thủ hộ. Trong trường hợp bạn có mua anh chàng thủ hộ này thì cặp đôi thủ hộ sự thật cộng với Rapier là một cặp đôi xuất sắc. Còn nếu không có thủ hộ thì chúng ta sẽ sử dụng cô nàng Percy cộng với Rapier, không sao cả.
tuyệt vời. Đó. Và bộ kỹ năng học tập ở cho các ô bên dưới này vẫn là kế thừa từ anh chàng cỗ máy tác chiến là 1 và cô nàng Mary là 2, Bạch Lang này là 3 và Spanner này là 4. Vậy là chúng ta đã có 4 kỹ năng học tập cho 2 sĩ quan chính của chúng ta. Điều này thật là tuyệt vời. Và để các bạn có thể thức tỉnh được sĩ quan tiếp theo kế thừa cho cô nàng Percy và thủ hộ sự thật, thì mình nghĩ các bạn sẽ cần phải có thêm 3 tháng nữa, tức là 90 ngày nữa, thì mới có thể xóa bỏ được vai trò của thủ hộ sự thật và Percy đi. Đúng không ạ? Thời gian 3 tháng là đủ để các bạn có thể tìm kiếm được 720 tượng vàng tiếp theo. Đấy là nhanh đấy. Còn nếu không sẽ có những người chơi cần nhiều cái thời gian hơn, là 4 tháng hoặc thậm chí 5 tháng chúng ta mới có cơ hội sở hữu được sĩ quan thứ 2 thức tỉnh. Thì đến lúc khi các bạn có được sĩ quan thứ 2 thì chúng ta có thể cân nhắc cái sĩ quan là cô nàng này, Madame Havoc, quý cô đoạt mạng, hoặc là anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng để đi kèm với Rapier. Khi các bạn có một trong 2 cái sĩ quan này thì chúng ta có thể cho thủ hộ sự thật nghỉ hưu ở dạng tạm thời, hoặc là cho Percy nghỉ hưu cũng ở dạng tạm thời. Tại sao lại ở dạng tạm thời? Là bởi vì như thế này, sau khi mình xây dựng được 2 sĩ quan chính cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ thứ nhất của mình, thì chúng ta bắt đầu định hướng cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ thứ 2. Và lời khuyên tốt nhất của mình là các bạn có thể chơi 2 đơn vị xe tăng hạng nhẹ, thậm chí 3 đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Thật là tuyệt vời. Vì lý do như sau là chúng ta có thể kế thừa cho đơn vị xe tăng hạng nhẹ thứ 2 của chúng ta từ sĩ quan, công nghệ dẫn tới linh kiện được lắp đặt. Và khi chúng ta chỉ tập trung vào mỗi một đơn vị là xe tăng hạng nhẹ thì các hòm bản vẽ, bản linh kiện thiết kế là chúng ta cũng chỉ tìm kiếm của chiếc đơn vị xe tăng hạng nhẹ thôi ở trong này. Đó. Thì khi mà chúng ta chơi tập trung vào một đơn vị, chúng ta hoàn toàn có thể kế thừa cái điểm quy đổi từ các bản thiết kế không dùng sang các cái điểm, và từ điểm này chúng ta có thể dùng để mua tiếp các cái hòm của riêng xe tăng hạng nhẹ thôi. Thì tỷ lệ mở ra các linh kiện của chiếc xe tăng hạng nhẹ này nó sẽ rất cao. Và từ cái việc mở như vậy chúng ta có thể kế thừa từ chiếc xe tăng hạng nhẹ thứ nhất sang chiếc xe tăng hạng nhẹ thứ 2. Đấy. Và sau khi các bạn đã có 2 đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì chúng ta có thể cân nhắc là đến đơn vị thứ 3 là xe tăng hạng nhẹ, hoặc là trực thăng, hoặc là xe tăng chiến đấu chủ lực, tùy các bạn. Được không? Thì lời khuyên tốt nhất của mình vẫn là nên chơi 2 đơn vị cùng một loại. Đó. Để chúng ta có thể kế thừa tất cả những cái thứ mà chúng ta đã xây dựng từ trước. Đó là lý do vì sao mình nói rằng là thủ hộ sự thật sẽ là được nghỉ hưu tạm thời. Là bởi vì khi các bạn có đơn vị xe tăng hạng nhẹ thứ 2 ở 7.2 và chúng ta đưa nó lên hiện đại, như vậy là chúng ta sẽ có 2 đơn vị xe tăng 8.0 chẳng hạn. Việc các bạn điều khiển 2 đơn vị xe tăng 8.0, chúng ta sẽ có độ cơ động nhiều hơn trên chiến trường, linh hoạt nhiều hơn và khả năng phòng thủ từ xa tốt hơn, cũng như khả năng gây ra sát thương cực kỳ cao từ 2 chiếc xe tăng này. Và đơn vị xe tăng hạng nhẹ thứ 2 này chúng ta lại kế thừa sĩ quan từ trước đó, là chúng ta lại lắp là thủ hộ cộng với lại Percy. Và sau đó thì chúng ta có 720 tượng vàng lần thứ 3. Chúng ta có thể đầu tư tiếp theo vào cô nàng quý cô đoạt mạng này. Và anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng chúng ta họ lại có thể thay thế cho Percy. Lúc đó chúng ta sẽ có 2 cặp sĩ quan là thủ hộ sự thật cộng với Hoàng Kim Thần Ưng, hoặc thủ hộ sự thật cộng với cô nàng quý cô đoạt mạng. Được chưa? Sau khi chúng ta đã có 4 cái sĩ quan thức tỉnh dạng như thế này thì lúc đó chúng ta mới bắt đầu tính toán khả năng học kỹ năng. Thì lúc này chúng ta có thể phân chia vai trò. Một chiếc xe tăng hạng nhẹ học theo đường sát thương vật lý cộng với chí mạng, và một chiếc xe tăng hạng nhẹ sẽ học theo đường gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan. Để từ đó chúng ta có thể học tập các kỹ năng khác nhau. Với cái việc học tập kỹ năng này thì có lẽ là hẹn các bạn ở trong video clip tiếp theo, bởi vì video này cũng đã dài và video clip đó sẽ chuyên về việc học tập kỹ năng dựa trên 2 cái lối chơi là gây ra sát thương vật lý và chí mạng, hoặc là sát thương kỹ năng sĩ quan, thì chúng ta sẽ học tập kỹ năng như thế nào nhé. Và từ 75 ngày trở đi chúng ta đầu tư như thế nào vào trong quầy rượu thì cũng hẹn gặp lại các bạn ở trong video clip thứ 2 đó nhé.
Còn bây giờ video clip của mình xin tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau liên quan đến lộ trình xây dựng sĩ quan dành cho xe tăng hạng nhẹ. Goodbye.